nơi trống chiêng thân vang lừng, giọt nước mắt hân hoan đón mừng chiến thắng, khoảnh khắc ghi trong tim mình những phút giây hân hoan trên đỉnh vinh quang. Vì con tim ta đã ước nguyện cùng nhau vai kề vai, đường vinh quang ta chia sẻ cùng nhau. Ngày đó sẽ không xa xôi, và chúng ta là người chiến. Cái này cháu nó khối lên thì chơi héo hết rồi. Chắc đỡ ngoài anh ấy còn mình chơi còn.